Hello guys, dunia he unboxing kong ball he Amazon order he battery new bit cordless rotary hammer drill he ma 21 volt he chan unboxing kong ball he chom cha yong le kong ball he ngai lu na za lai ne biểu vin la new bit cordless hammer drill hai 21 volt hai ka changa ka ki ball ja ki su lo mai the yong le ko ne za leo yang ish huish why thấy đúng nào menu hỏi về sao bố mình có thể ở đây cá lâu hiện cái này là cái gì bị là ai hiện cái nào ngon chứ ở đây chơi là thêm phát tạ cái nông cam cái đường về sao đây nó mù lù đó không gỡ hết charger battery không battery hả फटाफट करना है फटाफट सब्सक्राइब कर बैटरी मेन पेन जी असना थीम ले हो जी नॉर्मल है जी नॉर्मल काम है lại coi là normal à hay là mình không có ngày nào chứ hammer mode chứ hammer mode đây chỉ tal số bằng khét đồ này vibrator chứ vibrator mode này cho suy rồi chứ backward forward alaya center ai koi le kilok den battery indicator ko sa du lai bl ho ve awe bl ki ta ho chế lẽ charger hin khai mặt tên là khai charging ball đây hin ama volt hi 21 volt hin 4 ampere hi ama 4 ampere khai battery awan na ti jo wa lo battery wa lo jo ampere chi jo wa na chi ki di sei pa jo ngo lo awan ki jo ampere hi la wa ji kho do the ya awana ko na jo battery वाना वाची ngay lụt cho là drill ho mới cái bộ mình trên menu instructor ở trong ho đã cho PPT đã sample đi thăm trong ho nó để dùng này ra cho mấy điều cho sẽ cán luôn battery của ấy sinh cái này
asu lama dan ki thong sei pi pu ka te chu es ama dan le ho phatang sei pu ka te chu ka na pen ma he light thi din le ki manjin ki mana he 21 volt hen hoi wa hoi te si bol da ka teng bol da dang ka de chu video không sao rồi ta bạn làm đến bol tin. Hello guys, mystery of the chỉ hamal drill amasa unboxing ka ball chu tu attach na chu hin battery a hin 21 volt ka ti amasa pena somha sena kana ball chu lot 3 hamal drill 21 volt wireless chu amasa chu ai nge ata sana chu so kai khat na yong le ga se na te si na pen ko te ka la pen chu ball chu bang tu ga vi na su cho se hin apula ko na ga kap te ka ti lo tha battery ka nei lo yo sa kana ka man pu me ama hand mystery pu hen ma he cái này hình cái ball khom yon hen ta gió theo tal be tals ama tals pro hen gió theo tals dòng lai chỉ lai rong yong cái kia đó hen rồi rong yong chỉ hen tals dòng ball đi hen tôi hen like rong không bao giờ cho tôi like không cho hen like không chạy chạy tal xuống đây lại thế này hamal drill amasa chỉ lại test cái ball luôn tôi chỉ phát về mong phát đạt cái wireless này cúi boy em 밑에 thì nó bảo tấm thế bảo chứ ok